Hello, chào mọi người. Hôm nay mình sẽ bình luận về chủ đề Nam Định gặp Thanh Hóa ở bán kết Cúp Quốc gia, hòa nhau với tỷ số một đều. Sau 90 phút chính thức, Nam Định giành quyền vào trận chơi bán kết Cúp Quốc gia sau khi đánh bại Bình Dương ở với tỷ số 4-3 trên chấm 11 mét. Như vậy, Nam Định sẽ gặp Thanh Hóa ở vòng bán kết. Bàn thắng của Nam Định được ghi bởi Rafaelson ở phút 11 bằng penalty. Bình Dương với bàn thắng của Tiến Linh vào phút thứ 49. Nam Định có lợi thế từ quả penalty. Nam Định thể hiện khát vọng giành vé bán kết bằng việc tung vào sân đội hình mạnh nhất. Trái ngược, Bình Dương không có những cầu thủ tốt nhất. Đáng chú ý, huấn luyện viên Lê Huỳnh Đức để Tiến Linh và Quế Ngọc Hải ngồi trên băng ghế dự bị. Minh Khoa, một gương mặt nổi bật của U23 Việt Nam tại vòng chung kết U23 châu Á, lại không có tên trong đội hình xuất phát. Đội chủ sân Thiên Trường tăng tốc ngay từ đầu với những tình huống phát sinh phần sân đối thủ. Có vẻ như Bình Dương đã không lường trước được kịch bản này và họ bị lúng túng trong việc phản kháng. Ngay phút thứ 6, Quang Hùng đã phạm lỗi với Văn Đạt trong vòng cấm địa. Sau khi check va, trọng tài Nguyễn Ngọc Tùng quyết định cho Nam Định hưởng phạt đền và Raveson đã sút tung lưới thủ môn Minh Toàn. Sau bàn thắng mở tài khoản, Nam Định chủ động chơi chậm lại. Khu vực trung tuyến trở thành điểm nóng trên sân khi các tiền vệ đôi bên đều chơi quyết liệt. Ngay lúc này, cũng cánh trái của Bình Dương, Lê Duy Thường chấn giữ trở thành điểm tập kích khi Nam Định có Văn Toàn và Văn Vũ thường xuyên tăng tốc hoặc nhận những đường truyền từ đồng đội. Rafaelson tiếp tục làm khổ hàng phòng ngự đội khách với những pha đột nhập vòng cấm, một trong số đó là phút thứ 37. Pha đối mặt của tiền đạo người Brazil đã bị Minh Toàn cản phá và chỉ sau vài phút sau tình huống mất bóng của Quang Hùng, Nam Định chuyển sang trạng thái tấn công rất nhanh. Văn Đạt có pha chuyền bóng thuận lợi cho đồng đội băng xuống, nhưng thêm một lần, Minh Toàn đã xuất sắc từ chối bàn thắng của Henderio. Hiệp 1 khép lại với hình ảnh Rafaelson phải nhận thẻ vàng với Quang Hùng. Trước đó, huấn luyện viên Lê Huỳnh Đức phải tung Minh Khoa vào thay Duy Thường do bị đuối sức. Bình Dương đã chuyển sang chơi sơ đồ 3-5-2 với ý đồ tạo ra một thế trận sòng phẳng với đội nhà. Tiến Linh ghi bàn, Bình Dương gục ngã trên chấm biện phạt đền. Vào đầu hiệp 2, Bình Dương tiếp tục có sự thay đổi về nhân sự khi Tiến Linh với Ngọc Hải vào thay cho Việt Cường và Hải Duy. Trong thế trận giằng co, Quế Ngọc Hải tung ra một cú chuyền vào khu vực cấm địa và Tiến Linh đã đánh đầu gỡ hòa cho đội khách. Bàn thắng ở phút 49 đẩy trận đấu lên cao trào. Nam Định tiếp tục dồn ép đối thủ và cơ hội được tạo ra, nhưng hết Rafaelson đến Văn Toàn đều phải bất lực dưới sự